Tự hỏi một chút nhé. Có bao giờ bạn thấy mình giống như một chiếc bình thủy tinh, nhìn trong suốt, tưởng chừng bình yên, nhưng bên trong lại là cả một cơn bão đang cuộn lên? Hoặc tệ hơn, bạn thấy mình đang nhận một vai diễn mang tên người hạnh phúc suốt nhiều năm. Cứ mỗi lần ai đó hỏi dạo này ổn chứ, bạn lại phải cố gắng gật đầu, nở một nụ cười như vừa trúng số. Mặc dù biết rằng bạn đang rất mong được nghỉ ngơi. Mình cũng là một người từng sống như thế. Có những ngày mình thấy mệt mỏi, thất vọng hoặc chỉ đơn giản là bị lỗi phần mềm. Nhưng khổ nỗi, xung quanh mình luôn có cả một đội ngũ tư vấn viên nhiệt tình. Nghĩ tích cực lên, đừng buồn nữa, cố gắng vui vẻ đi. Và mình đã tin rằng mình có lỗi. Mình nghĩ có lẽ mình yếu đuối, chưa đủ cấp độ tích cực để tham gia vào trò chơi cuộc đời này. Nhưng liệu sự tích cực thật sự là phải như vậy không? Có phải sống tích cực là phải che giấu nỗi buồn, né tránh nỗi đau, coi chúng là những vị khách không mời mà đến? Hay có lẽ chúng ta đã bị đánh lừa bởi một định nghĩa hào nhoáng ngay từ ban đầu? Có lẽ đã đến lúc chúng ta dừng lại một chút, không cần phải diễn nữa, để thở, để lắng nghe và để nhớ rằng mình vẫn còn ở đây với tất cả những gì mình đang cảm nhận. Góc nhìn thứ nhất, tích cực độc hại là gì? Mình nhớ câu chuyện về người bạn vừa mất việc. Cậu ấy đang buồn bã, như thể vừa bị cuộc đời xóa sổ khỏi một dự án quan trọng. Mình muốn an ủi nên đã vội nói: đừng buồn, coi như đây là kỳ nghỉ phép dài ngày đi, mọi chuyện rồi sẽ tốt thôi. Phản ứng của cậu ấy gật đầu nhưng ánh mắt lờ đi. Mình đã vô tình gửi đi một thông điệp: nỗi buồn của cậu là không hợp lệ. Giờ mình hiểu, mình đã khiến cậu ấy cảm thấy nỗi buồn của mình là sai lầm. Có một nghiên cứu nghiêm túc tại Đại học Berkeley, Mỹ đã theo dõi hơn một người trong 3 năm. Họ phát hiện những người cố gắng né tránh hoặc che đậy cảm xúc tiêu cực của mình có nguy cơ mắc lo âu và trầm cảm cao hơn gấp đôi so với những người dám chấp nhận nó. Cao gấp đôi. Nghĩa là việc cố gắng tích cực bằng cách phủ nhận, thực chất lại là hành động làm hại chính mình. Trong văn hóa chúng ta, những câu kiểu con gái mà, cười lên đi, khóc xấu lắm, đàn ông thì phải mạnh mẽ, đừng yếu đuối, hay lớn rồi, đừng có mà than vãn cứ liên tục xuất hiện. Những lời đó nghe có vẻ động viên, nhưng thực ra chúng đang dạy ta rằng cảm xúc tiêu cực là một lỗi trong hệ thống. Và chúng ta học cách che giấu nó, học cách che giấu chính bản thân mình. Bạn không thể chữa lành điều bạn không dám đối diện. Susan David, tác giả cuốn Emotional Agility. Góc nhìn thứ hai, vai trò của tiêu cực. Có lẽ chúng ta đã hiểu lầm hoàn toàn về cảm xúc tiêu cực. Buồn, giận, thất vọng, chúng không phải là kẻ thù cần phải xua đuổi. Chúng giống như những anh chàng shipper kiên nhẫn. Chúng mang đến những gói hàng thông điệp khẩn cấp mà cơ thể và tâm trí ta đang cố gắng nói với ta. Khi ta buồn, có lẽ ta đang cần xử lý một sự mất mát. Khi ta giận, có lẽ ranh giới cá nhân đang bị vượt qua. Khi ta lo âu, có lẽ ta đang cần chuẩn bị kỹ hơn cho tương lai. Nhưng nếu ta cứ đóng cửa và không nhận hàng, ta sẽ không bao giờ đọc được thông điệp mà cuộc sống gửi đến. Trong tâm lý học có một lý thuyết về hiệu ứng bật ngược, Suppression Rebound Effect. Lý thuyết này nói rằng bạn càng cố gắng dùng sức mạnh tinh thần để đè nén cảm xúc, nó càng bùng phát mạnh mẽ hơn khi sức lực bạn cạn kiệt. Tưởng tượng cảm xúc là một quả bóng ở giữa biển. Bạn càng cố gắng dìm nó xuống nước, khi buông tay, nó càng bật lên cao. Và đây là một lý thuyết đã được chứng minh trong tâm lý học. Mình có một người bạn làm trong ngành tài chính, một người luôn tự nhận là chuyên gia chịu đựng áp lực. Anh ấy luôn tỏ ra mạnh mẽ. Cho đến một ngày, anh ấy tạm ngừng hoạt động. Anh ấy không thể rời khỏi giường. Anh ấy tâm sự:
Tớ kiệt sức đến nỗi không thể suy nghĩ, nhưng đầu tớ không ngừng ồn ào vì áp lực. Lúc đó mình mới hiểu, anh ấy đã cố gắng tích cực một cách độc hại quá lâu. Và cuối cùng, chính cơ thể anh ấy đã buộc anh ấy phải dừng lại. Góc nhìn thứ 3. Vậy rốt cuộc, sống tích cực thật sự là gì? Chắc chắn không phải là việc cố gắng trở thành một diễn viên hài luôn cười tươi, không phải là né tránh nỗi đau. Sống tích cực là dám đối diện với cảm xúc thật, chấp nhận chúng là một phần của mình, là chấp nhận rằng đôi khi ta không ổn và điều đó hoàn toàn là điều bình thường, và là tin tưởng rằng dù hiện tại khó khăn, ta vẫn có thể tìm ra lối đi. Nó không phải một trạng thái cảm xúc nhất thời, nó là một thái độ kiên cường. Sống tích cực không phải để trốn khỏi nỗi đau, mà là để bước đi cùng nó mà không bị nó đánh gục. Trong triết lý Phật giáo, có một khái niệm gọi là trung đạo, the middle way. Tức là không xa lánh khổ đau, nhưng cũng không chìm đắm trong nó, mà là đứng giữa, quan sát nó một cách điềm tĩnh, thấu hiểu, rồi nhẹ nhàng buông bỏ. Và đó cũng chính là tinh thần của bây giờ, ở đây. Không chạy trốn quá khứ, không lo lắng tương lai, chỉ ở đây với chính mình, bất kể cảm xúc hiện tại là gì. Mình muốn kể bạn nghe câu chuyện cá nhân của mình, không hề tô vẽ. Cách đây vài năm, mình trải qua một giai đoạn rất khó khăn, mọi thứ dường như đổ vỡ. Có những đêm mình nằm một mình, cảm thấy mệt mỏi đến tận cùng. Lúc đó, mọi người xung quanh đều nói những lời quen thuộc. Nghĩ tích cực lên, cố gắng vui vẻ, mọi chuyện rồi sẽ qua thôi. Và mình cố gắng, mình cười rất tươi, mình nói mình ổn như một lời cam kết. Nhưng khi cánh cửa phòng đóng lại, khi chỉ còn đối diện với 4 bức tường, mình lại sụp đổ không kiểm soát. Cho đến một ngày, mình đến thăm một ngôi chùa tĩnh lặng, và vị sư thầy ở đó đã nói với mình một câu cực kỳ quan trọng. Con không cần phải ổn, con chỉ cần thật. Câu nói đó như một cú giáng thức tỉnh. Lần đầu tiên trong đời, mình được phép không ổn. Mình được phép buồn. Mình được phép yếu đuối. Và từ đó, mình học cách lắng nghe chính mình. Mình không chạy trốn nỗi buồn nữa. Mình ngồi xuống, ôm lấy nó và hỏi mình đang cần gì. Và cứ dần dần, mình tìm lại được sự bình yên thật sự, không phải bằng cách giả vờ, mà bằng cách chấp nhận. Sau tất cả, mình nhận ra chữa lành không cần những kỹ thuật phức tạp, mà bắt đầu từ những việc rất nhỏ mà bất cứ ai cũng có thể làm ngay lúc này. Thay vì nói mình ổn, hãy thử nói mình đang buồn, mình đang lo, hoặc mình đang mệt. Chỉ cần đặt tên cho cảm xúc, gánh nặng đã nhẹ đi một nửa, vì bạn đã thừa nhận nó tồn tại. Và sau đó, hãy thử nói với chính mình: chào mừng bạn đến đây, mình chấp nhận bạn dù bạn là cảm xúc gì. Điều này giúp ta chuyển từ thái độ chống lại sang chấp nhận, và đó chính là bước đầu tiên của chữa lành. Mỗi tối bạn có thể viết: hôm nay mình cảm thấy buồn, giận, mệt vì... Không cần tìm giải pháp, chỉ cần viết ra để cảm xúc có chỗ để đi ra. Khi buồn, thay vì tự vấn sao mình yếu đuối thế, hãy hỏi mình cần gì lúc này. Có thể là một cái ôm ấm áp, một giấc ngủ trọn vẹn, một người lắng nghe, hoặc đơn giản là được khóc, và hãy cho phép mình được có nó. Tinh thần của bây giờ ở đây không có nghĩa là ta phải luôn hạnh phúc rạng ngời. Nó có nghĩa là dù ta đang cảm thấy thế nào, buồn, vui, giận, mệt, ta vẫn ở đây, ta vẫn thở, ta vẫn tồn tại. Và chỉ cần ta còn ở đây thì vẫn còn hy vọng. Sống tích cực không phải là né tránh tiêu cực, mà là dám đối diện, dám cảm nhận, rồi từ đó tìm ra con đường của riêng mình.
Nếu hôm nay bạn đang cảm thấy không ổn, nếu bạn đang mệt mỏi vì cố gắng giữ vai người hạnh phúc quá lâu, mình muốn gửi đến bạn lời nhắn cuối cùng này. Bạn không cần phải ổn, bạn chỉ cần thật. Hãy cho phép mình được buồn, được yếu đuối, được nghỉ ngơi. Vì chỉ khi ta dám đối diện với chính mình một cách chân thật nhất, ta mới có thể thực sự chữa lành. Hãy biết rằng bạn không hề đơn độc. Chúng ta đều đang học cách làm bạn với chính mình từng ngày. Và hãy nhớ, bây giờ, ở đây, bạn đã đủ tốt rồi. Nếu bạn đồng ý với quan điểm này, hãy comment một trái tim xanh xuống dưới để chúng ta cùng biết rằng mình không đơn độc.